Chiều nay tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng đã tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Liên bang Saint Kitts and Nevis, ông Patrice Nisbet, đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam. Saint Kitts and Nevis là một quốc đảo nằm ở khu vực Caribe, Trung Mỹ. Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng đã đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh với Bộ trưởng Patrice Nisbet và cho rằng chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của Bộ trưởng sẽ mở ra trang sử mới trong quan hệ giữa hai nước. Cảm ơn Saint Kitts and Nevis đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc. Thủ tướng mong muốn hai nước tiếp tục ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế, hợp tác ứng phó với biến đổi khí hậu và nước biển dâng, chia sẻ kinh nghiệm trong thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ. Việt Nam cũng ủng hộ Saint Kitts and Nevis tăng cường và mở rộng quan hệ hợp tác với các nước ASEAN. Để tăng cường hợp tác, Thủ tướng đề nghị hai nước cũng cần tạo lập các cơ chế để thúc đẩy hợp tác trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo, viễn thông, nông nghiệp, du lịch. Về phần mình, Bộ trưởng Patrice Nisbet nhấn mạnh Liên bang Saint Kitts and Nevis coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực, nhất là kinh tế thương mại, đầu tư. Nước này cũng mong muốn Việt Nam chia sẻ những kinh nghiệm và mô hình tốt trong phát triển kinh tế xã hội, giảm nghèo, đồng thời cùng hợp tác chặt chẽ, ủng hộ lập trường của nhau trên các diễn đàn quốc tế và khu vực, hợp tác giải quyết những thách thức mang tính toàn cầu. Bộ trưởng Patrice Nisbet cũng khẳng định nước này luôn sẵn sàng là cửa ngõ để Việt Nam thúc đẩy và mở rộng quan hệ hợp tác với các quốc gia trong khu vực Caribe. Trước đó, tại cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Ngoại giao Liên bang Saint Kitts and Nevis Patrice Nisbet đã khẳng định chủ trương của chính phủ nước này là phát triển quan hệ hợp tác với khu vực Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam, tập trung vào các lĩnh vực hai bên có thế mạnh và tiềm năng, bổ trợ lẫn nhau như là thương mại, nông nghiệp, du lịch. Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã hoan nghênh các đề xuất của phía Saint Kitts and Nevis, đồng thời đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp, ký kết các văn kiện hợp tác để tạo khuôn khổ pháp lý phù hợp cho các lĩnh vực quan hệ song phương, đặc biệt về kinh tế, thương mại và đầu tư. Quốc đảo Saint Kitts and Nevis là một quốc đảo ở Trung Mỹ, tuyên bố độc lập khỏi Anh từ năm 1983 với dân số khoảng trên 40.000 người. Đây là chuyến thăm chính thức Việt Nam đầu tiên của một bộ trưởng trong chính phủ liên bang và diễn ra ngay sau khi hai nước ký thông cáo chung thiết lập quan hệ ngoại giao cấp đại sứ ngày 1 tháng 11 vừa qua.